mà lại cái tao gọt khó quá. Stop á. Đập đập á. Lại nó ham chết đi ăn chân mà được như vậy. Bây giờ này
em cho anh nè ở plek ấy À trời mấy, không biết đây là đi tập nữa. plek lôi kia nè bao cái Cái đạo làm tin ra vậy. Vui ngó nhung hành, tôi làm phí phải đâu bạn ngó. Là đợt mũi mũi